và bạn thu hút được rất nhiều bạn bè, tình bạn, vì lúc này á bạn không có muốn tỏ ra là ôi mình thật là ngầu nữa, mà các bạn tỏ ra là một người thân thiện, một người đã có những cái kinh nghiệm về cái việc là làm sao để có được nhiều bạn bè hơn. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho chương trình. Các bạn nhớ nhấn chuông thông báo để có thông báo của tập tiếp theo sớm nhất có thể nha. Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với Tarot Series mùa thứ 3. Mình là Hebe đây. Và thông qua các đóng góp của các bạn ở phần bình luận thì chương trình đã xây dựng thêm nhiều chủ đề mới. Và ngày hôm nay mình sẽ có một chủ đề, đó chính là nếu bạn là một thỏi 500, bạn thu hút điều gì? Ok, mình sẽ bắt đầu vào trải bài. Ok, và bây giờ mình sẽ chọn đá cho từng tụ nha mọi người. Đầu tiên cho tụ 1 mình sẽ có một hốc mã não. Tụ thứ 2 mình sẽ có một viên đá Black Obsidian của Chu Kỳ Trăng. Ok, và tụ thứ 3 mình sẽ đặt một cụm tinh thể san hô màu hồng. Ok. Rồi, bây giờ mình xin mời các bạn cùng nhau chọn tụ để xem vũ trụ các bạn thu hút các bạn đến với tụ bài nào nha. Chúng ta cùng chọn bài nha các bạn. Ok, nếu các bạn đã tìm được tụ bài của mình thì bây giờ mình xin phép được đặt 2 tụ còn lại để bắt đầu vào tụ 1 nhé. Xin chào các bạn đã trở lại với tụ bài số 1. Chúng ta cùng nhau xem những lá bài Tarot và Oracle sẽ cho chúng ta thấy được điều bạn đang thu hút là gì nếu bạn là một thỏi 500 nha. Ở đây mình thấy nó như là một cái điều rất là hiển nhiên, đơn giản và rõ ràng luôn. Mình cảm thấy ở đây bạn nằm ở độ tuổi trưởng thành, nằm ở khoảng trên 20 và năng lượng của các bạn rất là ổn định. Và ở đây mình cảm thấy nếu bạn là một thỏi 500 thì những bạn ở tụ 1 sẽ thu hút được sự cân bằng. Và mình cảm thấy bạn rất là thu hút đối với đối phương, bởi vì người ta thấy được một cái vẻ ngoài rất là thu hút của bạn. Và đâu đó có một cái gì đó rất là táo bạo hả? Mình không biết phải nói là từ táo bạo không, nhưng mà nó có một cái điều gì đó rất là đặc trưng và mạnh mẽ ở đây, như lá Strength này. Nhưng đâu đó cũng có một cái sự dễ thương, ngây ngô nào đó. Nên là mình cảm thấy đây là một cái sự cân bằng rõ ràng, như ở trên tay cô gái này sẽ có một cái dấu cân bằng đây. Và năng lượng của bạn đương nhiên là sẽ thu hút rất là nhiều những cái kết nối về tình cảm. Ở đây mình thấy tụ bài này có 3 lá ẩn chính luôn, mặc dù là mình chỉ rút ra đúng 3 lá Tarot thôi. Nên các bạn xem, ở đây có lá The Lovers. Mình cảm thấy bạn là người biết cách ăn nói và làm cho người khác cảm thấy rất là vương vấn và nhớ về bạn khi mà người ta phải chọn lựa những đối tượng, thì bằng cách nào đó bạn lại hiện lên trong hình ảnh, trong tâm trí của người khác vì cái sự thu hút và đặc trưng đó của bạn. Một điều gì đó táo bạo nhưng đâu đó có sự dễ thương và phức tạp. Bạn như là một câu đố về toán học với họ mà họ phải giải hoài không được, cho nên cứ bị cuốn á. Ok, tiếp tục. Mình cảm thấy bạn thu hút người khác cũng bởi vì một điều nữa, đơn giản và vui vẻ. Trong cuộc sống của chúng ta thì có quá nhiều cái sự buồn phiền rồi, cho nên mình cảm thấy bạn khi mà ở môi trường làm việc hay học tập cũng vậy, bạn đã làm việc cố gắng hết sức và bạn biết đó là những cái điều căng thẳng thường ngày mà bạn phải đối diện. Cho nên là sau cái giờ học và làm việc, bạn chọn cách là vui vẻ nè, tìm những cái gì đó giải trí hoặc là sở thích của bạn, ví dụ vẽ tranh, ví dụ là đi xem phim, hoặc là xem vui chơi với bạn bè của mình cũng được, hoặc chỉ đơn giản là ở nhà thôi. Nói chung là bạn biết cách để cân bằng năng lượng của mình và bạn biết cách tự làm bản thân mình vui, cho nên là đây là một điều rất là thu hút đối với đối phương. Ok, tiếp tục.
Mình cảm thấy lời khuyên của các bạn ở tụ 1 rất là đơn giản thôi. The Age of Light. Lá bài ở đây á, các bạn có thấy cái cô gái này đưa lên trên đỉnh đầu của cô gái một cái hình tam giác, như là 3 cái góc cạnh rất là nhọn luôn, và nó cân với nhau, và nó có một cái lời bình ở dưới đây, và nó có một cái phần giải thích ở dưới đây là bạn đã làm việc này từ nhiều kiếp sống rồi. Có nghĩa là nếu mình không nói về từ là kiếp sống đi, thì mình sẽ nói là bạn đã thực hành cái điều này từ lần này qua lần khác rồi, và trong nhiều hoàn cảnh khác nhau, và bạn đã có kinh nghiệm nhiều. Có thể bạn đã là người tham gia nhiều cuộc thi khi mà còn đi học nè, hoặc là đã có kinh nghiệm nhiều khi mà đi làm cũng vậy nữa. Cho nên là các bạn biết cách tự cân bằng mình rất là giỏi, cho nên lời khuyên cho bạn thì mình cũng không có nhiều, và trải bài này cũng không có nhiều, cho nên mình cảm thấy bạn rất là ổn luôn á. Tiếp theo, nếu bạn là một thỏi nam châm, bạn sẽ thu hút điều gì? Mình có 2 lá bài Oracle chu kỳ trăng. Ok, đầu tiên mình có Prosperity Lies Ahead, và trước đó mình cũng có một lá nữa là Nothing Will Come of This Situation. 2 lá này lại bổ trợ cho nhau với một ý nghĩa là nếu bạn tự bản thân bạn quyết định làm một điều gì đó thì chắc chắn sẽ ăn. Có nghĩa là bạn là một người khi mà quyết định rõ ràng và làm một điều gì đó thì mình chắc chắn bạn sẽ thành công. Bởi vì á, theo những cái lá bài vừa rồi mình trải ra thì bạn là một người rất là mạnh mẽ, quyết đoán, và bạn đã có kinh nghiệm nhiều trong cuộc sống lẫn công việc của bạn. Cho nên là bạn hãy cứ tự tin như vậy và giữ vững cái năng lượng này. Đây là một điều rất là thu hút. Ok, và nó cũng có một lời cảnh báo với bạn là nếu bạn cứ ỷ y vào cái năng lượng của mình là một người có năng lực, nhưng nothing will come of this situation, có nghĩa là nếu bạn không làm thì đương nhiên điều đó sẽ không đến. Cho nên là các bạn cố gắng giữ vững năng lượng, chứ đừng bao giờ mà ỷ y quá nhiều nha. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nhau qua cái phần năng lượng trong chữ viết nha. Và mình nghĩ là để cho chữ nó được ngắn gọn, mình sẽ lại ghi tiếng Anh nha mọi người. 500 mình sẽ ghi là magnet. Ok, và ở đây mình có chữ viết 500 bằng tiếng Anh là magnet. Theo như chữ viết các bạn nhìn thấy thì người này là một người mang nhiều ý tưởng sáng tạo, và người này dám thể hiện cái tôi của mình. Chữ viết rất là đậm, rõ nét, và nó có phần hoa mỹ nữa. Ở đây ý mình hoa mỹ là cái nét của họ có chuẩn bị trước mỗi khi họ làm điều gì đó, và họ biết rõ cái thế mạnh của họ là gì nữa. Cho nên mình cảm thấy cái năng lượng này là một cái việc gì đó, một cái đối tượng nào đó mà mình rất là bị thu hút. Nếu mình ở gần người này, mình sẽ có một cái sự ngưỡng mộ, một sự yêu thích nào đó đối với người này. Bởi vì người này rất là giỏi, và người ta thích bạn và ngưỡng mộ bạn, bị thu hút bởi bạn cũng chính bởi vì điều này. Bạn biết bạn đang làm gì, nhưng mình có một lời khuyên cho bạn là đừng bao giờ ý vào những cái năng lực của mình, để rồi bạn quên một điều là phải cố gắng mỗi ngày và giữ cái mức cân bằng này. Mình chúc các bạn nhiều điều may mắn trong cuộc sống nha. Ok, vậy là đã xong tụ 1 rồi các bạn. Nếu có câu hỏi gì thì nhớ comment bên dưới cho mình nha. Bây giờ mình sẽ qua tụ 2 nha mọi người. Ok, chào mừng các bạn đã trở lại với tụ bài số 2, tụ bài của viên đá chu kỳ trăng Black Obsidian. Ok, để xem bạn thu hút điều gì ở đối phương nha. Đầu tiên, bạn nghĩ cái việc là một người trầm tính, là một người ít nói thì sẽ thu hút, đúng không? Bạn nghĩ cái đó, việc đó nó rất là cool, nó rất là bí ẩn, đúng không? Nhưng mà không phải đâu. Thật sự mình luôn nói là bạn sẽ được trả lại những cái năng lượng tương ứng với cái mà bạn cho ra. Cho nên mình cảm thấy bạn nghĩ đó là cool, nhưng mà không phải đâu. Đôi khi á, bạn tỏ ra là bạn ngầu, nhưng mà đôi khi cái sự trầm lắng, cái năng lượng đó nó sẽ trả lại cho bạn một cái sự, nó sẽ trả lại cho bạn cái sự tiêu cực á. Các bạn nhìn vào lá bài đi, thiệt sự bạn rất là ngầu trong suy nghĩ của bạn, đúng không? Nhưng mà bằng cách nào đó, ví dụ đi, khi bạn ngủ nè, hoặc là khi về nhà, bạn
lại bị cái năng lượng cả một ngày khi mà bạn phải tỏ ra là mình trầm lắng, mình như thế nào đó, thì nó không có cái sự tích cực ở đây, nó không có cái phần mà năng lượng đi lên. Cho nên bạn thấy một đám quạ đen ở đây luôn á, làm cho bạn cảm thấy đầu óc rất là u tối, rất là bị trầm lắng, mà trầm lắng theo nghĩa tiêu cực nhất luôn nha. Có thể dẫn tới việc là các bạn suy nghĩ nhiều và tiêu cực đi luôn á. Nên là mình cảm thấy cái điều thu hút này nó không phải là một thứ gì đó mà mình gọi là đặc biệt đâu. Nhưng mà mừng ở đây á là qua tới lá bài thứ hai mình cảm thấy the world nhưng ngược. Ở đây mình cảm thấy được á, là các bạn đang dần có sự thay đổi theo một cái hướng tích cực hơn, nhưng nó chậm. Vì the world ở đây là ngược và các bạn có phần vui vẻ hơn một cách rất là tự nhiên. Nhưng mà các bạn cho mọi người thấy đây là một cái cột mốc đánh dấu sự thay đổi của các bạn. Và đôi khi các bạn hơi bị gồng á. Các bạn phải giải nhiều câu đố của người khác khi mà họ đặt câu hỏi với bạn là tại sao, làm như thế nào bạn có thể thay đổi được như vậy. Nhưng đâu đó đây cũng là một điều tốt để người ta nhìn nhận bạn theo một hướng tích cực hơn. Ok, và tương tự bạn thu hút được cái sự chú ý của người khác. Và cái thứ hai nữa là bạn thu hút được rất nhiều bạn bè, tình bạn. Vì lúc này á, bạn không có muốn tỏ ra là ôi mình thật là ngầu nữa, mà các bạn tỏ ra là một người thân thiện, một người đã có những cái kinh nghiệm về cái việc là làm sao để có được nhiều bạn bè hơn, làm sao để có được nhiều kết nối hơn với phái nữ lẫn phái nam cũng vậy, làm sao để có được nhiều cái kết nối tốt trong cuộc sống của bạn hơn. Và các bạn nhìn thấy ở cô gái này á, sau lưng của cô này có 3 cái xoáy. Nó giống như là những cái suy nghĩ của cô này và những cái vết sẹo ở trong quá khứ, và người này đã dần thay đổi. Và đây như một cái cánh quạt á, nó xoay chuyển để cho người này trở nên tốt hơn từ từ. Nhưng mà mình nghĩ xoay chậm thôi, xoay nhanh quá coi chừng bạn không có ứng biến kịp, hoặc là không có thích nghi kịp với cái sự thay đổi của bản thân bạn. Nhưng mà mình cảm thấy thu hút nhiều người khác để người khác thích mình và thu hút được tình bạn thì đó là một điều hoàn toàn tốt thôi. Ok, những lá bài lời khuyên ở đây thì có 2 lá trong bộ này. Lời khuyên thì mình có ở đây cho các bạn là Birthing a New Age. Lá bài này ở đây có nghĩa là đang có một sự thay đổi đến với cuộc sống của bạn. Và điều này đương nhiên, điều thay đổi này như mình đã vừa giải nghĩa ở trên thì nó là một thay đổi cho một cái kết quả tốt hơn. Cho nên là mình cảm thấy các bạn không có cần phải gồng gánh quá nhiều. Nếu mà cần phải thay đổi thì các bạn cứ để cho nó tự nhiên. Và điều các bạn chỉ cần làm là vui vẻ mỗi ngày và làm những điều tích cực nhất. Đừng có tỏ ra ngầu nữa nha. Ok, cái lá bài thứ hai về lời khuyên, Transformation. Things are changing at a cellular level. Mình cảm thấy lá bài Transformation ở đây á, là một cái lời khuyên là đang có một sự thay đổi rất là lớn trong cuộc sống của các bạn. Cho nên là các bạn hãy từ từ dành thời gian để thích nghi với cái việc thay đổi này. Đừng có bắt buộc bản thân quá nhiều và gò bó. Việc mình cảm thấy ở đây á, nó có 4 cái hình không gian. Và đây á, nó cũng giống như một bài toán mà bạn phải giải vậy đó. Bạn đừng có gồng quá nhiều. Khi mà lá bài nó xuôi á, thì không sao. Nhưng mà ngược á, thì các bạn đôi khi có phần chưa có quen và các bạn hơi bị áp lực bởi cái sự thay đổi này á. Cho nên là mọi thứ cứ để từ từ. Các bạn đừng bao giờ hối thúc bản thân mình nha. Tiếp tục là 2 lá bài mà giúp các bạn khẳng định được năng lượng của các bạn trong cuộc sống của chu kỳ trăng. Đầu tiên mình có lá bài A Time to Give Rather Than Take. Lá bài thứ hai là Surrender to the Divine. Lá bài này mang ý nghĩa là nếu điều gì tích cực thì hãy tập trung xoay quanh những điều đó, thay vì những cái điều tiêu cực trong cuộc sống hoặc là giả vờ ngầu. Nên là đừng bao giờ giả vờ ngầu nha. Ví dụ những điều tích cực ở đây là nếu bạn bè của bạn là một nhóm bạn tốt thì đây cũng là một điều tuyệt vời, một cái điều gì đó đẹp đẽ trong cuộc sống của bạn mà bạn nên tập trung vào trong cuộc sống của các bạn. Và các bạn hãy học cách cho đi hơn là đòi hỏi nhận lại. Ví dụ mình nói ở đây như là bạn tỏ ra lúc trước nha, bạn tỏ ra là một người rất là ngầu,
rất là cuốn hút để người khác chú ý bạn. Nhưng mà thay vì như vậy á, thì các bạn hãy cho đi. Người ta cần sự quan tâm, người ta cần sự giúp đỡ. Và cái lòng tốt đó có thể là cái làm cho bạn thu hút được nhiều bạn bè hơn. Và cái nụ cười của bạn có thể lan tỏa đến người khác, và người khác cũng cảm thấy vui vẻ hơn nữa. Cho nên là các bạn hãy cứ thả lỏng nha, đừng ngầu nữa nha. Mình cảm thấy cái việc ngầu ở đây không có tốt cho bạn đâu. Ok, và mình qua phần năng lượng chữ viết nha mọi người. Các bạn ơi, khi mà mình đặt bút xuống viết á, đầu tiên á, mình nói ủa sao không có chữ. Thì nó giống như cái tương tự như là cái việc mà bạn giả vờ ngầu á. Thì khi mình đặt bút xuống thì nói ủa mình viết mà sao không có mực. Thì ở đây mình làm lại. Thì giống như ở tụ 2, các bạn đã có một sự thay đổi, một sự khởi đầu mới cho bản thân các bạn, để chấm dứt một việc gì đó nửa vời như cái chữ M ở đây nè. Và qua chữ A, chữ G, chữ N, E rồi T, mọi thứ nó vào khuôn khổ là chính bản thân bạn hơn, thay vì bạn phải gồng. Ở đây chữ magnet và cái chữ M nó rất là không đầy đủ, nó không có thật và nó hơi bị ảo á mấy bạn. Mình không hiểu là phải giải thích như thế nào cho các bạn. Nhưng việc rõ ràng đầu tiên mình thấy là khi mà mình đặt bút vào không hề có một nét chữ nào hết. Cho nên các bạn đã từ bỏ một cái hình ảnh cũ nào đó của bản thân để trở nên tốt hơn và cân bằng hơn. Và mình mong nhiều điều may mắn và vui vẻ sẽ tới với cuộc sống của các bạn. Nhưng lời khuyên quan trọng nhất mình muốn nhắc cho các bạn là hãy cho đi nhiều hơn là các bạn đòi hỏi người ta phải quan tâm bạn nha. Mình chúc các bạn may mắn nha. Các bạn có thắc mắc gì thì comment bên dưới cho mình nha. Bây giờ mình sẽ chuyển qua tụ 3 nha các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với tụ bài số 3, tụ bài của viên đá san hô màu hồng. Ok, mình cảm thấy các bạn ở tụ bài số 3 có vẻ là phú ông phú bà nha. Nhưng mà cẩn thận sân trước, sân sau nhà các bạn nha. Nhớ đóng cửa nẻo lại nha. Vì mình cảm thấy ở đây các bạn đang tạo cơ hội cho rất nhiều người họ tới với bạn, nhưng vì mục đích là không có được tốt lắm. Bởi vì cái tụ bài này không phải mình nói là tiêu cực, nhưng mà đây là một lời cảnh báo rất thiết thực đối với các bạn ở tụ 3. Mình cảm thấy các bạn tìm được cái đồng tiền và tìm được một cái món hời, hoặc là các cơ hội đến với cuộc sống của các bạn rất là dễ dàng. Hoặc bạn đã là một người có một cái địa vị nhất định rồi, nhưng bằng cách nào đó những cái điều bạn thu hút á lại là những người họ mất cân bằng trong cuộc sống. Như cái lá bài 2 tiền ở đây, thì bạn có cảm thấy được cô gái này đang rất là bấp bênh trong cuộc sống của cô. Và cái thứ hai nữa, họ phải chọn nhiều cái quyết định, họ xem bạn là một cái món hời tốt. Bởi vì tại sao mình nói họ xem bạn là một cái món hời tốt? Bởi vì bạn thấy ở đây có một con rắn nó chui ra từ trong cái bát này, thì có nghĩa là đã có một cái mục đích nào đó trước khi họ tiếp cận bạn, và bạn tạo ra một cái nguồn chảy cho họ để cho tạo nên một cái sự bắt đầu mới. Nhưng cái sự bắt đầu mới này đúng hướng cho họ, nhưng lá bài lại ngược. Ở đây có nghĩa là họ đang ở trong một cái thế là cần một cái lối đi, một cái lối ra tốt hơn cho họ. Và họ như là họ tuyệt vọng và họ cần, rất cần. Và như là họ khát khao có được nó. Kiểu như là họ không muốn làm, nhưng họ muốn dựa vào bạn và sử dụng bạn như là một cái sợi dây mà để nắm bắt được cái điều gì đó một cách dễ dàng hơn á. Ok. Và đúng như vậy, họ mong muốn có được cái điều đó để họ có thể sở hữu một cái cơ hội, sở hữu một cái món lời nào đó một cách dễ dàng hơn. Và đây là điều bạn thu hút trong cuộc sống của các bạn. Điều tốt ở đây là bạn là một người có một cái tiềm lực về trí tuệ hoặc là kinh tế tốt. Nhưng mà bằng cách nào đó, trải bài của mình lại nhắc nhở cho bạn một điều là hãy cẩn thận. Vì xung quanh bạn, những người mà bạn thu hút á, hầu như là họ đều có mục đích về tinh thần lẫn cả về vật chất nữa. Cho nên các bạn hãy cẩn thận cái ví tiền của các bạn. Vì ở đây á, coi chừng cái ví tiền của bạn có thể từ là có cái ví thành không khí. Nên là hãy cẩn thận nha.
Và trải bài Oracle của mình cũng rất là ăn khớp với nhau. Mình cảm thấy ở đây có lá bài Protection. Ở đây muốn bạn như là hãy xem lại, bạn hãy bảo vệ chính bản thân của bạn bằng cách cẩn thận hơn. Hãy nói không với những thứ mà các bạn nghi ngờ, hoặc là đã có một cái tìm hiểu nào đó rồi thì hãy cố gắng tránh nó ra và hãy cắt những cái kết nối mà nó có thể là quá tiêu cực cho bạn. Hoặc là bạn cảm thấy họ tới với bạn vì một mục đích nào đó, bạn có thể thẳng thắn nói chuyện với họ để tìm ra cách giải quyết, hoặc hãy ngắt kết nối với họ nếu mà bạn thấy những cái điều mà bạn thu hút không có lợi cho bạn. Lá bài lời khuyên tiếp theo mình có Council of Light. Mình cảm thấy đúng, bởi vì bạn kiếm được tiền hoặc là bạn có những cái cơ hội đến với bạn một cách dễ dàng. Vì mình cảm thấy như là gia đình của bạn có một cái gốc hoặc là có một cái tiềm lực rất là tốt và họ hỗ trợ cho bạn nè, hoặc là những cái mối quan hệ mà bạn đã xây dựng được từ lâu rồi, hoặc là những cái cơ hội, những cái người, những cái kết nối mà bạn đã có được. Mặc dù tuổi của bạn có thể là bạn trẻ 18, 19, 20, có thể là 28, nhưng mà bạn đã có được những cái thành công nhất định trong cuộc sống rồi. Cho nên là người khác nhìn vào bạn, người ta rất là hâm mộ bạn. Và có thể nói là bạn là một người may mắn trong cuộc sống luôn á. Nhưng mà mình cảm thấy bạn đang khá là lo sợ. Bạn lo sợ về cái chuyện là mặc dù bạn có được sự thành công nhưng mà bạn không có được sự chân thật trong cuộc sống. Cái này thì mình cảm thấy hơi buồn ha. Kiểu như là vật chất thì có nhưng tinh thần của bạn thì không có được bù đắp. Nhưng mà ở đây có một cái lá bài khẳng định lại năng lượng của các bạn là hãy cứ tiếp tục cái công việc của bạn và vượt qua nó. Bởi vì đôi khi những cái người này tới để cho các bạn một cái bài học về niềm tin. Vì không phải ai cũng tốt, hoặc là không phải điều gì trong cuộc sống xảy ra cho bạn cũng sẽ suôn sẻ như vậy. Đôi khi sẽ có một số cái trục trặc để thử thách bạn và cho bạn bài học để lớn lên hơn. Ví dụ như là những người này á, là những người đến để cho bạn một bài học. Ok, tiếp tục mình có lá bài cuối cùng, Have faith in your dreams. Hãy cứ tin vào ước mơ của bạn, hãy đặt niềm tin vào nó. Bởi vì các bạn nếu mà dừng lại một khoảng chỉ vì những người này tới với bạn và tạo sự cản trở thì mình cảm thấy bạn chỉ là người thiệt thòi thôi. Khi mà bạn thu hút được họ thì mình cảm thấy họ như là một cái động lực để bạn phải làm nhiều hơn, để có thể gặp được những đối tượng mà bạn sẽ thu hút, để họ mang lại cùng cái điều tích cực mà bạn đưa ra cho họ. Mình cảm thấy bạn là một người mang năng lượng rất tích cực đó chứ. Nhưng mà đôi khi hơi tốt bụng quá và hơi vô lo quá. Có thể là do đã có sự giúp đỡ và có nhiều sự may mắn rồi cho nên bạn hơi ít lo nghĩ. Nhưng mà cẩn thận nha các bạn, mọi điều trong cuộc sống hãy cẩn thận và lưu ý. Do các 5 lá bài của mình cho các bạn thì nó khá là tiêu cực, nhưng mà cuối cùng vẫn muốn nói với các bạn là hãy có niềm tin trong cuộc sống của mình nha, và kể cả trong ước mơ của các bạn nữa. Bây giờ mình sẽ qua cái phần năng lượng chữ viết nha các bạn. Ok, lại một lần nữa xảy ra một vấn đề là nét nhỏ xíu đầu tiên mình gạch xuống nhỏ xíu thôi thì không có ra mực. Thì mình nghĩ đó là do đây là những cái thứ mà bạn có được một cách dễ dàng, do đó là sự hỗ trợ chứ không phải là hoàn toàn do bạn. Nhưng không phải đó là nói về bạn giả hoặc là bạn làm điều đó là không có được công bằng đối với những bạn cùng trang lứa đâu. Chỉ có cái là bạn có một cái nền tảng rất tốt nên là chữ viết của mình bạn xem. Bạn có nền tảng tốt không có nghĩa là bạn sẽ trở thành người kiêu căng. Mình cảm thấy bạn, theo cái nét chữ của mình, chữ M đầu tiên á, mình cảm thấy bạn là một người biết chia sẻ ra ngoài. Cho nên là mình không cảm thấy cái chữ M này như là một điều tô vẽ nên để cho bạn có thể như khoác một chiếc áo da lên người và bạn hống hách hơn đâu. Ok, tiếp tục. Mình cảm thấy đúng như vậy vì những cái chữ cái tiếp theo á, nó rất là đồng đều nè. Rồi bạn cũng là một người khiêm tốn trong cuộc sống và một người rất là hiền. Hiền thì không phải là hiền, gọi là sao ta, khá là lương thiện cho nên là dễ bị lợi dụng lắm. Cho nên là các bạn hãy nhớ cảnh giác nhiều hơn trong cuộc sống nha. Ở đây có chữ N bị mất nét. Các bạn hơi bị
mất cảnh giác trong cuộc sống á. Đừng nghĩ là luôn luôn sẽ có những cái người bảo hộ, những người xung quanh, những cái mối quan hệ họ luôn là lá chắn cho bạn. Không phải đâu. Bạn phải tự bảo vệ bản thân bạn và bước qua cái nỗi sợ này, và luôn luôn đặt niềm tin vào ước mơ của mình và cuộc sống của mình nha. Những người này, bạn thu hút họ đến với bạn vì một cái kết quả, một cái tương lai tốt hơn và một cái bài học đó các bạn. Mình mong các bạn sẽ nhớ những cái gì mình nói và chúc các bạn có nhiều may mắn trong cuộc sống nha. Ok, và sau khi trải 3 tụ này xong thì mình muốn các bạn cho mình thêm nhiều góp ý, những cái đóng góp của các bạn ở phần bên dưới phần bình luận nha. Và cuối cùng thì cũng đã hết thời lượng cho chương trình rồi. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho chương trình. Các bạn nhớ nhấn chuông thông báo để có thông báo của tập tiếp theo sớm nhất có thể nha. Và tạm biệt tất cả các bạn.